Chương 3180. Một lát sau, lão ngự sử thở dài nói, lão thủ trưởng, chúng ta tự biết nghiệp chướng nặng nề. Không hy vọng xa vời ngài có thể cho chúng ta còn sống cơ hội. Chỉ cầu ngài chớ liên lụy người nhà của chúng ta. Chỉ cần ngài đáp ứng chúng ta có thể đem tội của chúng ta từng cái nói rõ ràng. Lão quốc chủ, không có vấn đề, ta đáp ứng các ngươi, Quân Vô Hí Ngôn. Thần soái, làm phiền ngài cho bọn hắn làm khẩu cung. Cho lão ngự sử đám người này làm khẩu cung, người bình thường không thể được, cũng liền thần soái có thể chấn được tình cảnh. Diệp Huyền Tần gật đầu. Không có vấn đề. Diệp Huyền Tần mang giấy bút tới, chuẩn bị ghi chép lại. Lão ngự sử, ngươi tới trước đi. Lão ngự sử đầu tiên là thật sâu thở dài, nói ai? Việc này nói rất dài dòng a, năm đó vẻn vẹn nói ra mấy chữ này, lão ngự sử bỗng nhiên ngơ ngẩn bất động, ngậm miệng không nói, thật giống như bị hạ định thân thuật. Diệp Huyền Tần đột nhiên ngẩng đầu, con ngươi thít chặt, đáng chết có biến. Hắn rõ ràng chú ý tới, lão ngự sử cái bóng bên trong càng lại phân hóa ra một cái bóng. Cái kia đạo cái bóng cấp tốc từ lão ngự sử cái bóng bên trên bóc xuống, hướng ra ngoài vây bỏ chạy. Cái bóng vừa trốn, lão ngự sử phù phù một tiếng ngã xuống đất. Không hề nghi ngờ, lão ngự sử trước đây một mực bị cái kia đạo cái bóng khống chế cùng lão quốc tướng đồng dạng. Cái khác mấy cái lão tiền bối cái bóng bên trong cũng nhao nhao lột thoát ra một cái bóng. Hướng ra ngoài vây trốn đi. Diệp Huyền Tần hừ lạnh một tiếng, hừ trò mèo. Hắn cũng không có đi truy. Một mực đang bên ngoài trấn thủ Hồng Thất Công lão Sơn tham gia bọn hắn. Cũng không phải ăn chay, tuyệt sẽ không để cái này đạo cái bóng trốn. Lão quốc chủ nhìn cái bóng trốn, cũng không có nửa điểm kinh hoàng. Hắn phảng phất cũng nhận định cái bóng trốn không thoát. Lão quốc chủ dò hỏi, thần soái, ngươi nói lão ngự sử bọn hắn là một mực bị cái bóng thao túng, vẫn là thật thông đồng với địch phản quốc rồi. Diệp Huyền Tần nói ra, rất đơn giản. Chúng ta chỉ cần phán đoán bọn hắn có hay không hóa thành âm ti người đã có thể. Như chuyển hóa thành âm ti người, vậy bọn hắn 100% làm phản. Nếu là không có chuyển hóa, nói không chừng đơn thuần là bị âm ti cái bóng cho khống chế tâm trí. Lão quốc chủ, lời ấy có lý. Nhưng như thế nào phán đoán bọn hắn có hay không chuyển biến thành âm ti người? Diệp Huyền Tần nhìn huyết dịch ngưng kết là âm ti người, tươi sống lưu động là dương thế người. Nói, hắn móc ra chủy thủ chuẩn bị cắt lão ngự sử mạch lạc. Nhìn ra được, hai người đều vẫn là rất khẩn trương. Bọn hắn đương nhiên hy vọng lão ngự sử máu là sống. Diệp Huyền Tần cẩn thận từng ly từng tí cắt lão ngự sử huyết mạch. Còn tốt có máu đỏ tươi chảy ra. Diệp Huyền Tần cùng lão quốc chủ gần như đồng thời nhẹ nhàng thở ra, còn tốt. Lão quốc chủ vui mừng cười, đám này lão huynh đệ theo giúp ta vào sinh ra tử tắm máu chiến đấu hăng hái. Ta liền biết bọn hắn sẽ không có phản biến ta. Được rồi, nơi này liền giao cho ta, ngươi bận ngươi cứ đi đi. Diệp Huyền Tần gật đầu, đối lão thủ trưởng. Tiếp xuống ta chuẩn bị động Hạng gia cùng Bạch gia. Hai nhà này tại Đại Hạ thâm căn cố đế, động bọn hắn ảnh hưởng quá lớn. Cho nên ta cần một tấm quốc chủ lệnh. Tránh phiền toái không cần thiết. Nếu là tại ngày xưa, Diệp Huyền Tần muốn động Bạch gia Hạng gia đại gia tộc như thế, không cần gia chủ lệnh. Ai không phục ai phản kháng, giết. Một giết tới ngọn nguồn. Dù là sẽ khiến một chút xung truyền, hắn cũng có thể tùy tiện san bằng. Nhưng, mấu chốt là bây giờ âm ti thẩm thấu Đại Hạ thẩm thấu quá sâu. Nếu như lần này tái dẫn khởi động đảng âm ti thừa lúc vắng mà vào, sợ là sẽ phải tổn thương Đại Hạ căn cơ. Cho nên vẫn là cầm quốc chủ khiến đến trấn áp một chút tốt. Có thể tiết kiệm cũng rất nhiều phiền phức, lẩn tránh rất nhiều đại phong hiểm. Lão quốc
quốc chủ tự nhiên là sảng khoái đáp ứng, cho Diệp Huyền Tần một tấm quốc chủ lệnh. Diệp Huyền Tần cáo từ lão quốc chủ, rời đi. Quốc chủ cửa phủ, lão Sơn tham gia Hồng Thất công giết sói chờ đã tập hợp, chờ lấy Diệp Huyền Tần bận bịu dò hỏi. Vừa mới mấy đạo âm ti cái bóng thoát đi, các ngươi có hay không chém giết đối phương? 3181, lão Sơn tham gia trịnh trọng việc nhìn xem Diệp Huyền Tần, cái này quốc chủ trong phủ có siêu cấp cường giả tọa chấn. Có tôn này cường giả tại. Sao lại cần gọi chúng ta đến đâu? Diệp Huyền Tần hiếu kỳ nói, thế nào nói? Lão Sơn tham đạo, vừa mới mấy đạo cái bóng trốn tới, chúng ta vừa muốn ngăn cản. Quốc chủ trong phủ bỗng nhiên truyền đến một cỗ cường hãn niệm lực. Kia cỗ niệm lực dễ như trở bàn tay liền vỡ vụn mấy đạo cái bóng. Thậm chí ngay cả chúng ta cũng nhận một chút ảnh hưởng. Cái gì? Diệp Huyền Tần trong lòng chấn động. Diệp Huyền Tần dù không cùng kia mấy đạo cái bóng chính diện giao chiến, nhưng cảm thụ khí tức của bọn hắn liền có thể kết luận kia mấy đạo cái bóng thực lực tối thiểu phải là tiên ma cảnh trạng thái đỉnh phong. Cho dù là mình, giao đấu bên trên như thế nhiều cái bóng cũng sẽ hao phí một phen khí lực. Thật không nghĩ đến có người chỉ thị một đạo niệm lực liền trực tiếp vỡ vụn bọn hắn. Thậm chí còn ảnh hưởng đến lão Sơn tham gia đám người này. Phải biết lão Sơn tham gia thế nhưng là tinh vân cảnh A, Hồng Thất công cũng là nhật nguyệt cảnh đỉnh cao nhất cảnh. Cái kia đạo niệm lực chủ nhân đến tột cùng là ai, vì sao lại có như thế lực lượng cường hãn? Diệp Huyền Tần trong lòng đã có đại khái ứng cử viên. Hẳn là thần bí lão quốc chủ đi. Diệp Huyền Tần hỏi thăm lão Sơn tham đạo, lão Sơn tham gia, bằng kinh nghiệm của ngươi đến xem cái kia đạo niệm lực chủ nhân thực lực chân thật. Hẳn là mạnh cỡ nào? Lão Sơn tham gia hơi thêm suy tư, nói tối thiểu phải là tinh vân cảnh đỉnh phong, kém một bước liền có thể bước vào vĩnh hằng cảnh. Hoặc là nói, trực tiếp chính là vĩnh hằng cảnh. Dừng một chút, lão Sơn tham gia nói bổ sung, đương nhiên, đối phương thực lực chân thật tất so ta đánh giá cao hơn. Dù sao, kia một đạo niệm lực không có khả năng đại biểu đối phương đỉnh phong chiến lực. Diệp Huyền Tần gật đầu. Lão Sơn tham đạo, nhân tộc vĩnh hằng cảnh ta cũng nhận biết không ít. Không biết có phải hay không viễn cổ thời đại vĩnh hằng cảnh ta có biết hay không? Diệp Huyền Tần vội vàng đem lão quốc chủ ảnh chụp đưa cho lão Sơn xem thêm. Lão Sơn tham gia cẩn thận nhìn chằm chằm quan sát thật lâu, không có lên tiếng. Cái này khiến Diệp Huyền Tần rất là cháy bỏng. Lão Sơn tham gia, ngươi có hay không nhận ra đối phương đến? Lão Sơn tham đạo ngược lại là có chút quen mắt. Năm đó đại hạ quốc hào, đại tần đế quốc thời điểm, tôn kia Tần Thủy Hoàng cùng hắn hình dạng cực kỳ tương tự. Chẳng qua cụ thể có phải là một người ta liền không thể xác định, dù sao niên đại quá xa xưa. Cái gì? Lão Sơn tham gia một câu. Kinh hãi Diệp Huyền Tần nghẹn họng nhìn chân chối. Tần Thủy Hoàng, lão quốc chủ có thể là Tần Thủy Hoàng. Ông trời ơi, thế nào nghĩ thế nào kéo. Nhưng, có thể là chân tướng A, lão Sơn tham đạo. Cái này có cái gì thật là khiếp sợ. Năm đó ta còn cùng Đại Vũ chung qua sự tình đâu. Diệp Huyền Tần, cái nào Đại Vũ? Lão Sơn tham gia chính là chị Thủy cái kia Đại Vũ A, Diệp Huyền Tần. Hắn lần thứ nhất cảm giác bị mệt mỏi mình nhỏ bé. Chính chấn kinh ở giữa, điện thoại di động của hắn bỗng nhiên vang. Hắn lấy điện thoại cầm tay ra nhìn thoáng qua, phát hiện là Hạng Phi Nhi đánh tới. Hắn ấn nút tiếp nghe khóa. Hạng Phi Nhi hấp tấp nói, Diệp Huyền Tần, chúng ta bị trói, nhanh tới cứu chúng ta. Hạng Phi Vũ, bắt cóc chúng ta hẳn là Hạng Phi Điền. Ta biết trong đó mấy tên côn đồ là Hạng Phi Điền thủ hạ. Sau đó là một cái thô kệch giọng nam, móa nó, dám đánh điện thoại cầu cứu.
Chán sống lệch ra, ngày hôm nay ngươi coi như đem Thiên Vương lão tử gọi tới cũng vô dụng. 3. Điện thoại cúp máy. Đáng chết hỗn đản. Diệp Huyền Tần không nghĩ tới Hạng Phi Điền cái này đại hội nhân gia tử để lại cũng chơi bộ này âm. Hạng Phi Điền thủ đoạn độc ác, liền cha ruột cũng dám phản bội, cái gì sự tình làm không được. Diệp Huyền Tần bắt đầu lo lắng. Hắn đáp ứng lão quốc tướng chiếu cố thật tốt người nhà của hắn. Cái này nếu là bọn họ có chuyện bất trắc mình nhưng như thế nào cùng lão quốc tướng giao nộp a? Diệp Huyền Tần hít thật dài một hơi, ép buộc mình trấn định lại. Độc Lang lập tức liên lạc sói khoang thuyền, để sói khoang thuyền khóa chặt vừa mới kia thông điện thoại vị trí. Độc Lang, minh bạch. Chương 3182 Diệp Huyền Tần giết sói, lập tức điều động ngươi trấn đều quân đoàn, tùy thời chờ lệnh. Giết sói, thu được. Giết thân sói vì trấn đều tướng quân. Thủ hạ có một chi trấn đều quân đoàn, nhân số 10 vạn, mỗi cái đều là hảo thủ. Kinh đô ổn định hòa bình, kinh đô quân đoàn không thể bỏ qua công lao. Hàng năm bọn hắn đều tru sát mấy ngàn gián điệp. Mấy vạn phản đồ thực lực cường hãn. Không bao lâu, sói khoang thuyền bên kia liền có phản hồi. Kia thông điện thoại vị trí tại 333 tỉnh đảo 10 cây số chỗ. Không hề đứt đoạn về phía tây bên cạnh phương hướng di động. Ta đã đem đối phương thời gian thực định vị gửi đi đến trấn Bắc tướng quân trên máy truyền tin. Trấn Bắc tướng quân có thể thông qua máy truyền tin tùy thời truy tung vị trí của đối phương. Diệp Huyền Tần đoạt lấy Độc Lang máy truyền tin, nhìn thoáng qua vị trí về sau, giết nhau sói nói. Giết sói, xuất trấn đều quân đoàn tiến về vị trí này, cùng ta tụ hợp. Lần này, không thể bỏ qua bất luận cái gì một đầu cá lọt lưới. Giết sói, minh bạch. Diệp Huyền Tần thân hình lóe lên, hóa thành một luồng sấm sét biến mất ở phía xa. Hồng Thất Công giãn ra một thoáng lưng mỏi, ngáp một cái, nói, đi chúng ta về nhà tiếp tục đấu địa chủ. Gần đây ta vừa học xong một chiêu. Cam đoan đem các ngươi đánh cho hoa rơi nước chảy. Độc Lang lại là ngăn lại bọn hắn, chậm rãi, không cho phép. Hồng Thất Công hơi kinh ngạc, phải biết trước kia hắn mỗi lần đề nghị đấu địa chủ, Độc Lang đều là kiên định người ủng hộ một trong. Lần này thế nào cự tuyệt nữa nha? Hồng Thất Công hỏi, vì sao? Độc Lang, anh ta có lệnh về sau không cho phép các ngươi đấu địa chủ. Gặp một lần để ta đánh các ngươi một lần. Phốc, Hồng Thất Công cười, được rồi, ngươi cũng đừng cầm lông gà làm lệnh tiễn. Diệp Huyền Tần nói đùa đâu. Cái này đại hạ pháp luật cũng không nói không cho phép đấu địa chủ a, đi thôi, đêm nay như cũ, ai thua ai mời khách. Hôm nay Lão Sơn tham gia cũng tải. Chúng ta cầm Lão Sơn tham gia sợi dâu ngâm rượu, đại bổ a, đối thân xác cũng có chỗ cực tốt. Độc Lang tâm động, hắn nhưng là tận mắt chứng kiến qua Lão Sơn tham gia dược hiệu. Vẻn vẹn một cây lông chân, liền để người khởi tử hồi sinh. Cái này nếu là lấy ra ngâm rượu, không nói trước nó dược hiệu, riêng là nó hương vị, nên để người thèm nhỏ dãi vong phản đi. Bất quá, cuối cùng Độc Lang vẫn là thành công kháng trụ cỗ này dụ hoặc. Đương nhiên là thần soái mệnh lệnh lớn nhất. Độc Lang nói ra, không được, về sau đều không cho đấu địa chủ. Mệnh lệnh của anh ta. Nếu như các ngươi tái đấu địa chủ, liền để ta đánh các ngươi. Hồng Thất Công một mặt không kiên nhẫn, đánh chúng ta. Vậy ngươi phải đánh qua chúng ta mới được a, chi. Sóc con cũng khởi sướng bực tức tới. Ngươi không có chuyện kéo cái giám nhạt, ta nhìn ngươi rõ ràng chính là thua không nổi. Thua không nổi cứ việc nói thẳng. Chớ cùng cái nương môn giống như lằng nhà lằng nhằng quanh co lòng vòng. Cái này hỗn đản không chơi dẹp đi, chúng ta đi tìm Từ Noãn Noãn cùng Tiểu Ngư Nhi. Hai người bọn họ bài thuật rất dở.
Ta đem hai nàng quần cộc thắng nổi tới. Con mẹ nó ngươi. Độc Lang mặt đều đen, con mẹ nó ngươi nói ai cùng cái nương môn giống như. Tin hay không lão tử hiện tại liền đào các ngươi một lớp da. Hồng Thất Công thừa dịp bất ngờ, một chân đem Độc Lang cho đạp bay. Hồng Thất Công thế nhưng là đường đường Nhật Nguyệt cảnh cường giả, hơn nữa còn là Nhật Nguyệt cảnh bên trong đỉnh tiêm. Mà Độc Lang chẳng qua là tiên ma cảnh. Nhật Nguyệt cảnh cường giả đỉnh cao đánh lén tiên ma cảnh, so người trưởng thành nghiền chết một con kiến còn đơn giản. Bị đạp bay Độc Lang. Một mặt sinh không thể luyến dạng. Yếu quá mẹ hắn yếu. Hắn cùng Hồng Thất Công ở giữa thực lực sai biệt, so hắn nghĩ phải kém rất nhiều. Độc Lang thâm thụ đả kích tự ti tới cực điểm. Hắn ở trong lòng âm thầm thề, nhất định phải mau chóng tăng thực lực lên, vô luận trả giá đại giới cỡ nào, bao nhiêu tâm huyết. Mà đây cũng chính là Diệp Huyền Tần mục đích. Hắn sớm phát giác được Độc Lang bởi vì bước vào tiên ma cảnh mà có chút đắc chí, không muốn phát triển. Thế là liền cho Độc Lang thu xếp giám sát Hồng Thất Công việc. Để hắn dần dần ý thức được mình nhỏ yếu. 333 tỉnh đảo bên trên, một chi hơn 30 chiếc miền xe tải tạo thành đội xe, chính mênh mông cuồn cuộn, một đường phi nhanh, dơ lên đầy trời cho bụi. Đội xe chính giữa là một cỗ kiểu cũ Zeta. Điều khiển Zeta xe chính là Lý Đại Hải. Ghế lái phụ là Hạng Phi Vũ bà nương, nông phụ. Sau xe sắp xếp ngồi, rõ ràng là Hạng Phi Vũ cùng Hạng Phi, bọn hắn bị trói gô. Không cách nào động đậy chút nào. Hạng Phi Vũ phẫn nộ giãy giụa, muốn tránh thoát mở dây cương. Nhưng dây cương thực sự là quá kiên cố, như thế nào hắn một người bình thường có thể tránh thoát mở. Hạng Phi Vũ mệt không ngừng thở mạnh, hai mắt nộ trừng. Nông phụ khí một bàn tay đập vào Hạng Phi Vũ trên ót, móa nó cho lão nương an tĩnh chút. Hạng Phi Vũ hùng hùng hổ hổ, vương bát đàn. Lý Đại Hải, ngươi có cái gì xông lão tử đến, bắt cóc người nhà của ta tính cái gì nam nhân? Lý Đại Hải, ôi ôi, ngươi nói sai. Ta cũng không phải bắt cóc người nhà ngươi. Ta là muốn mạnh hơn người nhà ngươi. Không riêng gì muội muội của ngươi, còn có ngươi lão bà. Ta muốn ngươi trơ mắt nhìn ta đùa bỡn bọn hắn, ngươi nói tràng diện kia. Kích động không kích thích. Ha ha, lão tử lúc này đều cứng rắn. Hạng Phi Vũ hai mắt khóe mắt nứt, cắn chặt hàm răng, giữa hàm răng thậm chí có máu chảy ra. Xúc sinh, ngươi dám, con mẹ nó ngươi dám đụng đến ta muội muội một chút, ta làm quỷ đều sẽ không bỏ qua ngươi. Thật sao? Lý Đại Hải, vậy ngươi liền nhìn xem ta có dám hay không đi. Làm quỷ, ngươi liền xem như làm quỷ, lão tử cũng mời đạo sĩ đem ngươi đánh hồn phi phách tán. Hạng Phi Vũ bà nương, nông phụ cũng một bàn tay quất vào Hạng Phi Vũ trên mặt, móa nó. Lão nương ngày bình thường đem Đại Hải ca làm hoàng đế thờ phụng, ngươi bằng cái gì đối Đại Hải ca ra tay? Hiện tại không những không cho Đại Hải ca xin lỗi, còn uy hiếp Đại Hải ca. Ta nhìn ngươi là sống dính nhau. Bây giờ lập tức cho Đại Hải ca xin lỗi, bằng không ta hút chết ngươi, tin hay không? Hạng Phi Vũ giận mắng, ngươi cái này không tuân thủ phụ đạo gái điếm thúi. Sớm tối chết không yên lành. 333, nông phụ không chút do dự lại rút Hạng Phi Vũ mấy bàn tay, thủ phụ đạo. Đồ đần mới cho ngươi thủ phụ đạo đâu. Đại Hải ca, người ta có một cái bí mật. Vẫn luôn không có nói cho ngươi đâu. Lý Đại Hải tâm tình vui vẻ, ha ha cười nói, cái gì bí mật, ngược lại là nói nghe một chút. Nông phụ thở dài, nói, ai, Đại Hải ca, không nói gạt ngươi. Ngươi đừng nhìn cái này Hạng Phi Vũ ngoại hình thô kệch nhưng trên thực tế chính là tên thái giám, bên ngoài mạnh bên trong cản, cái gì cũng cản không được. Những năm này, hắn đều không có chạm qua ta. Người ta mỗi ngày, đói khát khó nhịn. Ai, mệnh của ta thật đáng ha ha. Lý Đại Hải cuồng tiếu dùng sức nhéo nhéo nông phụ cái mông, thật sao?
Vậy nhưng thật sự là ủy khuất ngươi à, yên tâm tốt, buổi tối hôm nay ta khẳng định thật tốt yêu ngươi, để ngươi trải nghiệm một lần làm nữ nhân tư vị. Nông phụ cảm động đến rơi nước mắt. Đa tạ đại hải ca thành toàn. Người ta làm trâu ngựa cho ngươi, báo đáp của ngươi. Lý đại hải, không, đêm nay ta muốn ngươi cho ta làm chó. Nông phụ, được a đại hải ca. Chỉ cần ngươi vui vẻ, để ta làm cái gì đều được. Vô sỉ, khốn nạn, không muốn mặt. Không biết thời điểm nào, bị đánh ngất xỉu Hạng Phi Nhi cũng dần dần thức tỉnh. Vừa lúc nghe được Lý Đại Hải cùng nông phụ đoạn đối thoại này, Hạng Phi Nhi khí chửi ầm lên. Lý Đại Hải liếc mắt Hạng Phi, chảy nước miếng đều nhanh chảy ra. Tiểu mỹ nữ, ngươi là ăn dấm đi. Yên tâm đi, ta là sẽ không bạc đãi của ngươi. Đêm nay ngươi sẽ cùng nàng hưởng thụ ngang nhau đãi ngộ, ha ha. Hạng Phi Vũ trong mắt đều nhanh chừng xuống tới. Hận không thể cùng Lý Đại Hải đồng quy vu tận, nhưng làm sao hắn bị gắt gao trói chặt, căn bản cái gì đều làm không được. Lý Đại Hải điện thoại bỗng nhiên vang lên. Hắn không kiên nhẫn ấn nút tiếp nghe khóa, thế nào rồi? Đối phương nói, Đại Hải ca, phía trước có người cản đường, làm sao đây? Lý Đại Hải vội vàng hướng phía trước nhìn lại. Tại trước đoàn xe phương, đứng thẳng một bóng người, chính ngăn tại đường cái chính giữa. Chương 3184, đổi xe cách đối phương chỉ có 200 mét nhưng đối phương vẫn như cột điện tử thẳng tắp, không có chút nào né tránh dấu hiệu. Khoảng cách quá xa, lại thêm dương cát lượt trời. Ảnh hưởng ánh mắt thấy không rõ đối phương bộ dáng. Nhưng đại khái hình dáng ngược lại cùng Diệp Huyền Tần có chút tương tự. Lý Đại Hải nhe răng cười, hừ. Cái này hỗn đản là chịu chết đến. Trực tiếp lái qua, đâm chết hắn, hết thảy hậu quả ta đến phụ trách. Đối phương, minh bạch. Đổi xe tốc độ đột ngột tăng. Hạng Phi Nhi gian nan đứng lên. Nhìn về phía đối phương. Mấy người này bên trong cũng liền Hạng Phi Nhi cùng Diệp Huyền Tần nhất là quen thuộc. Nàng cơ hồ có thể xác định đối phương 100% là Diệp Huyền Tần. Khoảng cách song phương chỉ có 100 mét nhưng Diệp Huyền Tần vẫn chưa né tránh chuẩn bị. Hạng Phi Nhi gấp mồ hôi lạnh chảy ròng. Diệp Huyền Tần đến cùng là muốn làm gì a, tại sao không tránh né? Hắn thực lực hoàn toàn chính xác rất mạnh nhưng coi như mạnh hơn, có thể cứng rắn quá cao nhanh chạy xe con. Tránh ra, mau tránh ra a. Hạng Phi Nhi ở trong lòng không ngừng cầu nguyện. Hạng Phi Vũ cũng song quyền nắm chặt gắt gao nhìn chằm chằm Diệp Huyền Tần, chờ mong Diệp Huyền Tần tránh ra. Nhưng, khoảng cách song phương chỉ có 50 mét, đối phương vẫn không nhúc nhích. Hiện tại bọn hắn có thể nhìn thấy đối phương khuôn mặt đích thật là Diệp Huyền Tần không thể nghi ngờ. Hạng Phi Vũ dắt cuống họng hô lên, Diệp Huyền Tần, tránh ra, mau tránh ra. Chẳng qua thanh âm của hắn bị dìm ngập tại động cơ tiếng gầm gừ bên trong. Hạng Phi Nhi cùng Hạng Phi Vũ tuyệt vọng nhắm mắt lại. Bọn hắn ý thức được Diệp Huyền Tần có thể là bị nhốt ngay tại chỗ. Cho nên mới không có né tránh. Lý Đại Hải lại càng phát ra hưng phấn, giống như điên cuồng. Ha ha, tốt, phi thường tốt. Diệp Huyền Tần, ngươi đứng yên đừng nhúc nhích. Lão tử kính ngươi là tên hán tử. Yên tâm, ngươi chết rồi, ta sẽ hậu táng của ngươi, ha ha, gia tốc. Đổi xe lần nữa gia tốc nhanh chóng cao tới 150. Diệp Huyền Tần khí định thần nhàn đứng tại chỗ, nhìn qua đội xe trong ánh mắt tràn đầy sát ý, 40 mét, 30 mét, 20 mét thẳng chờ khoảng cách song phương chỉ có 10 mét thời điểm. Diệp Huyền Tần mới cuối cùng thân thể lắc một cái, khí kình ngoại phóng, tại hắn phía trước 5 mét ra thực chất hóa thành lấp kín trong suốt khí kình tường. Khí kình tường trình độ chắc chắn. So ngàn năm huyền thiết chế tạo thuần cương cửa còn cứng rắn hơn. Cao tốc chạy miền xe tải vừa đụng vào, lập tức co lại thành một đoàn, phát sinh nổ lớn.
Phía sau xe con phanh lại trễ, cũng liên tiếp đụng vào. Ầm tiếng nổ không dứt với tai, ánh lửa ngút trời. Chỉ là 3 giây đồng hồ công phu, đại khái 10 chiếc miền xe tải chạm vào nhau. Miền xe tải tại chỗ báo hỏng. Mà người ở bên trong cũng đều biến thành chết thi, bị lửa lớn rừng rực cấp tốc nuốt hết, không có cơ hội sống sót. Lý Đại Hải Zeta xe kịp thời phanh lại, lúc này mới cuối cùng không có đụng vào. Nhưng bọn hắn vẫn bị bạo tạc dư chấn cho lan đến gần, bị lật tung đến một bên. Hiện trường thanh âm qua thời gian thật dài mới cuối cùng lắng lại. Mà Lý Đại Hải bọn người trong đầu lại một mực quanh quẩn tiếng nổ, mắt trợn tròn tại chỗ. Ông trời của ta, vừa mới đến cùng là phát sinh cái gì? Miền xe tải đến tột cùng đâm vào cái gì đồ vật bên trên, lại đụng thành một đống sắt vụn. Là họ Diệp gia hỏa càn. Hắn thế nào làm được? Nếu quả thật là như vậy, vậy hắn chẳng phải là thần. Cái này mấy vấn đề không ngừng tại Lý Đại Hải trong đầu quanh quẩn xoay quanh. Phía sau cùng không có chịu ảnh hưởng, mấy người tài xế bận bịu chạy tới, đem Lý Đại Hải từ trong xe cứu ra. Lý Đại Hải chỉ là bị thương nhẹ, chẳng qua nhìn qua lại khá chật vật. Hắn lòng còn sợ hãi nhìn về phía miền xe tải, bạo tạc phương hướng, nơm nớp lo sợ nói, ai có thể nói cho ta, vừa mới đến cùng phát sinh cái gì? Có thủ hạ lập tức báo cáo, ta cảm thấy đối phương hẳn là trên mặt đất bố trí cái gì cọc ngầm. Miền xe tải đâm vào cọc ngầm bên trên mới dừng lại. Đúng, bằng không có cách nào giải thích đây hết thảy. Những người này chưa hề tiếp xúc qua khí kình, cũng không biết có khí kình loại vật này tồn tại. Tại bọn hắn trong nhận thức biết, cũng chỉ có cọc ngầm có thể giải thích thông đây hết thảy. Chương 3185, Lý Đại Hải hít thật dài một hơi, nhẹ gật đầu, khẳng định là như thế này. Đúng, mau đưa Hạng Phi Nhi cứu ra, nàng nhưng không thể xảy ra chuyện gì. Lão tử còn không có chơi đâu. Nàng nếu là chết rồi, lão tử chẳng phải là lỗ lớn. Tốt, Lý Đại Hải thủ hạ liền mang thủ mang cước loạn đem Hạng Phi Nhi cùng Hạng Phi Vũ từ trong xe lôi ra tới. Để đám người không nghĩ tới chính là Hạng Phi Vũ cùng Hạng Phi Nhi một điểm tổn thương đều không có, hoàn hảo không chút tổn hại. Thậm chí đều không có đập phá một điểm ra. Trên thực tế, Diệp Huyền Tần sớm dò xét đến hai người bọn họ vị trí, cũng khí kình ngoại phóng, bảo vệ được hai người. Bọn hắn lúc này mới không bị tổn thương. Lý Đại Hải chỗ thủng mắng, móa nó. Hai người các ngươi mệnh thật đúng là đủ cứng. Chẳng qua rơi vào lão tử trong tay, các ngươi coi như lại cứng rắn, ta cũng cho các ngươi làm mềm. Đi, chúng ta hiện tại đi chiếu cố Diệp Huyền Tần. Đồ hỗn trướng, dám bố trí cọc ngầm, cho lão tử tạo thành như thế tổn thất lớn. Ta muốn hắn lấy mạng hoàn lại. Lý Đại Hải hùng hổ hướng đi Diệp Huyền Tần. Lý Đại Hải cùng Diệp Huyền Tần cách không nhìn nhau. Lý Đại Hải, họ Diệp. Hiện tại chúng ta nên thật tốt tính toán sổ sách. Diệp Huyền Tần lạnh lùng nói, đem Hạng Phi Nhi cùng Hạng Phi Vũ giao ra, cũng dập đầu xin lỗi, nhận tội đền tội. Nói không chừng còn có sinh lộ. Phóc, ha ha, Lý Đại Hải nhịn không được cười như điên, con mẹ nó chứ không nghe lầm chứ, dập đầu xin lỗi, nhận tội đền tội. Ngươi xác định là nói với ta, không phải đối tự ngươi nói. Diệp Huyền Tần lắc đầu, ai đã cho ngươi cơ hội, ngươi không muốn ta cũng không có cách nào. Lý Đại Hải cũng lười nói nhảm, vung tay lên, hô các huynh đệ, bên trên. Đem bọn hắn cho lão tử vây lại. Lý Đại Hải thủ hạ lập tức ùa lên, đem Diệp Huyền Tần đoàn bao vây lên. Nhân số chừng 6-70. Nếu không có bị hao tổn 10 chiếc miền xe tải, nhân số sẽ càng nhiều.
để Diệp Huyền Tần không nghĩ tới chính là Lý Đại Hải thủ hạ một nửa người lại nắm giữ súng ống, thậm chí súng ngắm. Diệp Huyền Tần lập tức mày nhíu lại lão Cao. Lý Đại Hải chỉ là trà trộn với nông thôn một vùng, chỉ có thể coi là lưu manh cấp bậc thế lực nhỏ. Nhưng như thế tiểu nhân thế lực lại có được như thế nhiều súng ống, thậm chí còn có súng ngắm. Cái này rõ ràng không quá bình thường. Muốn nói Lý Đại Hải phía sau không người chi viện, Diệp Huyền Tần cái thứ nhất không tin. Hạng Phi Nhi cùng Hạng Phi Vũ nhìn Lý Đại Hải xuất động vũ khí nóng, đều gấp đến đỏ mắt. Bọn hắn biết Diệp Huyền Tần rất lợi hại, nhưng tuyệt đối không tin hắn có thể gánh vác được vũ khí nóng công kích. Hai người vội vàng xông Lý Đại Hải quát ầm lên, Lý Đại Hải, ngươi dám nổ súng thử xem. Tại cái này hòa bình niên đại, phi pháp nắm giữ súng ống đã là rất nghiêm trọng hành vi. Ngươi nếu là dám nổ súng, kia càng là tội càng thêm tội. Như tiếp tục u mê không tỉnh ngộ, ngươi sẽ có được pháp luật nghiêm trị, hẳn phải chết không nghi ngờ. Lý Đại Hải lại là không sợ chút nào, thậm chí cười ra tiếng. Ôi ôi, nói với các ngươi lời nói thật đi. Chỉ dựa vào một mình ta cũng không dám cùng họ Diệp này đối càn. Không thể không thừa nhận họ Diệp này hoàn toàn chính xác có chút bản lĩnh. Nhưng không dối gạt các ngươi nói, bây giờ ta cũng có người tại phía sau màn chi viện ta. Có sự trợ giúp của hắn, súng ống cái gì, đều là chuyện nhỏ nha. Coi như ta thật bị bắt vào đi. Người ta cũng có năng lực đem ta cho vớt ra tới. Diệp Huyền Tần có chút hăng hái nói, vậy ta ngược lại là muốn nghe xem, đối phương đến tột cùng thần thánh phương nào. Lý Đại Hải lắc đầu. Thật có lỗi, ta không thể nói cho ngươi, vị đại nhân vật kia thân phận là cơ mật. Chẳng qua ta có thể lộ ra ngươi một chút tin tức, đối phương là cừu nhân của ngươi. Sinh tử đại địch, Diệp Huyền Tần như có điều suy nghĩ lên. Hắn bây giờ địch nhân lớn nhất chỉ có một cái, Hạng Phi Điền. Địch nhân khác tỷ như Bạch Gia phụ tử, sớm bị hắn cho làm rơi. Diệp Huyền Tần thăm dò tính dò hỏi, không có đoán sai, đối phương họ Hạng. Thông minh, Lý Đại Hải cười ha ha nói, tính ngươi còn có chút tự mình hiểu lấy. Trêu chọc Hạng tiên sinh. Ngươi cảm thấy ngươi còn có thể sống. Hạng Phi Điền tên vương bát đàn kia. Hạng Phi vũ khí xong quyền nắm chặt, ngươi bây giờ lập tức liên lạc hắn, ta muốn cùng hắn nói chuyện. Chương 3186, ngậm miệng. Lý Đại Hải mắng, ngươi nơi nào có tư cách cùng Hạng tiên sinh trò chuyện. Hạng Phi Vũ, đánh rắm, lão tử là hắn thân ca. Lý Đại Hải rất cảm thấy kinh ngạc. Thật giả, con mẹ nó ngươi đem lão tử làm đồ đần đùa nghịch đâu. Ngươi chính là nhất giai nông phụ mà người ta cao cao tại thượng thân phận tôn quý. Thế nào khả năng có liên hệ với ngươi? Hạng Phi Vũ thiếu mẹ hắn nói nhảm, ngươi bây giờ liền gọi điện thoại cho hắn. Nhìn Hạng Phi Vũ biểu lộ giống như không giống nói đùa. Lý Đại Hải dần dần ý thức được Hạng Phi Vũ nói có thể là thật. Trong lòng của hắn nhấc lên sóng to gió lớn. Đánh chết hắn đều không nghĩ tới cái này bình thường phổ thông. Tại dưới tay mình chịu mệt nhọc nhẫn nhục chịu đựng nông dân công, lại còn có như vậy phi phàm thân phận. Bất quá thì tính sao? Hạng Phi Điền cũng không có cùng mình bàn giao. Đặc biệt chiếu cố Hạng Phi Vũ cùng Hạng Phi Nhi điều này nói rõ quan hệ giữa bọn họ rất đạm bạc, thậm chí có thể nói lạnh lùng, cừu thị. Mình sao lại cần để ý tới bọn hắn đâu? Lúc này nông phụ cũng từ trong xe chui ra. Nàng thụ thương tương đối nặng, mặt bị pha lê cho quẹt làm bị thương, giống như đâm vị, máu đem quần áo vạt áo trước đều cho ướt nhẹp. Muốn nói nông phụ quan tâm nhất chính là nàng gương mặt này. Trước kia nàng cũng không có thiếu bằng chương này người đẹp hết thời mặt thông đồng hán tử. Bây giờ mặt bị hủy. Nàng cảm giác mệnh đều vứt bỏ một nửa, cả người đều bị tức điên.
Đại Hải ca, nhanh chơi chết tên khốn này. Mặt của ta đều bị hắn cho hủy. Ta muốn ăn hắn thịt, uống máu của hắn. Đại Hải ca, mau ra tay a, tuyệt không thể để hắn sống lâu dù là 1 giây đồng hồ. Hạng Phi Vũ mắng, đây đều là ngươi tự làm tự chịu, cùng người khác có cái gì quan hệ. Cút mẹ mày đi. Nông Phụ một chân đá vào Hạng Phi Vũ chỗ cong gối, chẳng qua Hạng Phi Vũ cắn răng sửng sốt không có quỳ xuống. Lại mẹ hắn nói nhảm một câu. Lão nương hiện tại liền đem ngươi cho làm thịt. Diệp Huyền Tần mở miệng nói, ta nể tình ngươi cùng Hạng Phi Vũ vợ chồng một trận, nếu ngươi hiện tại chịu nhận lầm, nói không chừng ta còn có thể rộng lớn xử trí. Như tiếp tục u mê không tỉnh ngộ tự gánh lấy hậu quả. Cút. Nông Phụ giờ phút này khí có chút đánh mất lý trí, gào thét liên tục. Ngươi nơi nào có tư cách nói loại lời này? Hiện tại ngươi quỳ xuống cầu ta, nói không chừng ta sẽ còn thay ngươi van nài. Ngươi hôm nay phải chết. Đại Hải ca, chớ cùng loại người này lãng phí thời gian, mau động thủ đi. Lý Đại Hải tiểu tử tiếp chiêu đi. Lý Đại Hải vung tay lên, thủ hạ của hắn lập tức giơ thương, lộng soạt bóp cò thanh âm. Đạn dược kích phát thanh âm không dứt với tai, đinh tai nhức óc. Hạng Phi Vũ cùng Hạng Phi Nhi sắc mặt thay đổi trong nháy mắt xong. Mà Diệp Huyền Tần lại vẫn mặt không đổi sắc. Đứng tại chỗ không nhúc nhích, không có nửa điểm trốn tránh. Hắn chỉ là thân hình thoát một cái khí kình ngoại phóng, tạo thành một đạo khí kình vòng phòng hộ. Kình khí này vòng phòng hộ, liền phổ thông Nhật Nguyệt cảnh cường giả công kích đều có thể ngăn cản, chớ nói chi là những cái này phổ thông đạn. Những viên đạn kia bắn tại vòng phòng hộ bên trên, lúc này liền quay khúc biến hình, rớt xuống đất, thậm chí còn có bộ phận bắn bay trở về, bắn trúng Lý Đại Hải người. Bùm bùm một trận loạn xạ về sau, hiện trường an tĩnh lại. Chờ tràn ngập khói lửa tán đi, ở đây tất cả mọi người trợn mắt hốc mồm. Diệp Huyền Tần vẫn đứng tại chỗ, không nhúc nhích, không có nửa điểm bị hao tổn, thậm chí tóc đều không có loạn. Mà lại nhìn Lý Đại Hải thương thủ, có hơn phân nửa đều nằm trên mặt đất thất khiếu chảy máu, máu me khắp người, chết không thể chết lại. 70. Cái gì tình huống? Trong lòng của mỗi người đều nhấc lên sóng to gió lớn, khó có thể tin ánh mắt nhìn xem đây hết thảy. Bọn hắn đều nghiêm trọng hoài nghi mình sinh ra ảo giác. Trên thế giới này thật đúng là có đạn đều không thể tổn thương người, thậm chí còn có thể bắn ngược đạn. Đây là người, cái này mẹ hắn là thần đi. Diệp Huyền Tần xông Lý Đại Hải mỉm cười. Lý Đại Hải lập tức toàn thân nổi da gà, tóc đều dựng đứng. Chương 3187, tên ngốc này thực sự quá khủng bố. Lý Đại Hải cơ hồ bản năng xoay người chạy. Hôm nay là đá phải nung đỏ rán đánh gãy bên trên, tiếp tục cùng đối phương cứng rắn đòn khiêng. Kia cuối cùng thua thiệt khẳng định là chính mình. Lý Đại Hải vừa chạy, thủ hạ của hắn cũng đều quân lính tan rã chạy trốn tứ phía lên. Diệp Huyền Tần cũng sẽ không khinh suất tha thứ bọn hắn. Hắn một đạo khí kình bao phủ đám người, những người kia lúc này bị giam cầm ở, không cách nào động đậy. Lần này bọn hắn càng sợ hãi, có nhát gan thậm chí dọa nước tiểu. Đến tột cùng là cái gì lực lượng vậy mà trống rỗng cầm cố lại bọn hắn. Thần tiên, lần này bọn hắn là 100% trêu chọc thần tiên. Là đối phương tiên lực cầm cố lại bọn hắn. Hạng Phi Nhi cùng Hạng Phi Vũ cũng hai mặt nhìn nhau, kinh ngạc nói không ra lời. Hạng Phi Nhi hút khẩu khí, bình ổn ở tâm tình kích động. Ca, ngươi nói, trong thiên hạ ai có được như thế lực lượng cường hãn? Hạng Phi Vũ cùng Hạng Phi Nhi liếc nhau, ngươi cảm thấy thế nào? Hạng Phi Nhi thần soái. Hạng Phi Vũ nhẹ gật đầu, chỉ sợ. Đúng thế. Hạng Phi Nhi trong lúc đó nhớ tới, mình từng hướng hắn nói khoác thần soái là mình bạn trai. Nàng lập tức đỏ mặt đến cổ cây.
Nếu như hắn thật sự là thần soái, có thể hay không trách phạt mình a? Diệp Huyền Tần từng bước một đi hướng Lý Đại Hải quỳ xuống. Lý Đại Hải phù phù một tiếng liền cho Diệp Huyền Tần quỳ xuống, ra tha mạng. Ra tha mạng a, ta biết sai, ta thật biết sai, ô ô. Diệp Huyền Tần, xin lỗi hữu dụng, còn muốn pháp luật làm cái gì? Hiện tại ta phán tử hình ngươi nhưng có lời oán giận. Đừng a, Lý Đại Hải cuồng loạn kêu khóc lên, van cầu ngươi, ta không thể chết a, ta có vợ con, ta mà chết. Nhà ta bà nương hài tử sẽ tươi sống chết đói. Cầu ngươi tha ta một mạng, ngươi để ta làm cái gì đều được. Diệp Huyền Tần hỏi, vậy thì tốt, ta hỏi ngươi. Cái kia họ Hạng đều cho ngươi bàn giao cái gì? Lý Đại Hải nói ra, không có cùng ta bàn giao cái gì a, hắn chính là cho ta mấy cái thương, để ta thật tốt giáo huấn ngươi. Cái khác liền không nói cái gì. Diệp Huyền Tần nhíu mày. Hạng Phi Điền là được chứng kiến mình bản lĩnh thật sự, hắn biết rõ Lý Đại Hải cầm mấy cái phá thương là không thể nào làm sao mình. Nhưng hắn vẫn như thế làm. Hắn mục đích là cái gì? ầm, còn đang nghi hoặc đỉnh đầu bỗng nhiên truyền đến trận tiếng sấm. Nơi xa cũng có tiếng oanh minh không ngừng tới gần. Động tĩnh này thực sự quá lớn, thậm chí dẫn mặt đất đều đang run rẩy. Đỉnh đầu, mấy chiếc máy bay trực thăng nhanh chóng tới gần, cũng rất nhanh lơ lửng tại đỉnh đầu bọn họ. Máy bay trực thăng vừa lơ lửng, lập tức có võ trang đầy đủ chiến sĩ từ trên trực thăng bò xuống. Chừng 50 người, nơi xa kia tiếng oanh minh cũng tới gần, tóe lên đầy trời cho bụi. Chờ cho bụi tan hết, mọi người mới phát hiện kia đúng là xe bọc thép cùng xe tăng. Ngoài ra còn có mấy chiếc quân đội xe chuyển vận. Xe bọc thép cùng xe tăng ngừng ở trước đám người vừa mới 100 mét chỗ. Quân đội xe chuyển vận vừa ngừng tốt, lập tức xuống tới mấy cái gia cường liên chiến sĩ, vây quanh hiện trường. Cái này mênh mông cuồn cuộn một màn, thẳng nhìn đám người tê cả da đầu. Con mẹ nó, cái gì tình huống? Thế nào còn điều đến bộ đội A, quân dụng máy bay trực thăng, xe tăng, xe bọc thép? Đây là muốn phát động chiến tranh sao? Lý Đại Hải phản ứng đầu tiên chính là Diệp Huyền Tần cứu binh đến. Giờ phút này hắn cuối cùng bỗng nhiên tỉnh ngộ. Trách không được Diệp Huyền Tần một mực không có sợ hãi, ngang ngược cản rỡ, tình cảm người ta là có quân bộ bối cảnh, mà lại bối cảnh còn rất lớn. Có thể tùy tiện triệu tập xe bọc thép cùng xe tăng, không phải đem không thể. Cỏ a, lão thiên ngươi đuôi mù, ta chẳng qua là một cái nông thôn lưu manh mà thôi. Vì sao an bài cho ta một cái như thế kẻ địch cường hãn? Giảm chiều không gian đả kích. Lý Đại Hải quỳ trên mặt đất run lẩy bẩy, một câu không dám nói. Nông phụ cũng là bị hù, sắc mặt trắng dày, cẩn thận từng ly từng tí tới gần Hạng Phi Vũ. Cái kia, Phi Vũ, ta trước kia có lỗi với ngươi cho ta cái cơ hội. Hạng Phi Vũ nhưng căn bản không để ý nông phụ, chỉ là ánh mắt sáng rực nhìn xem bộ đội. Chương 3188, hắn cùng Hạng Phi Nhi cũng vô ý thức cho rằng người tới là Diệp Huyền Tần người. Hắn cuối cùng muốn lộ ra mình long soái thân phận sao? Bất quá, đối phó Lý Đại Hải loại này tiểu lưu manh, cần gì phải như thế lớn chiến trận đâu. Dẫn đầu xe bọc thép cửa xe mở ra. Một bóng người từ xe bọc thép bên trên nhảy xuống. Nhìn thấy đối phương, Hạng Phi Vũ cùng Hạng Phi Nhi trên mặt biểu lộ ngưng kết, cảm giác sợ hãi một lần nữa lan tràn. Người đến cũng không phải là Diệp Huyền Tần cứu binh, mà là cừu địch của bọn họ, Hạng Phi Điền. Sợ hãi sau khi hai người còn hơi nghi hoặc một chút. Bằng Hạng Phi Điền quyền lợi, còn không cách nào điều động xe bọc thép cùng xe tăng đi. Nhưng bây giờ hắn lại thật sự triệu tập đến xe bọc thép cùng xe tăng, hẳn là hắn kế thừa quốc tướng vị trí.
Như suy đoán của bọn hắn là chính xác, vậy bọn hắn sợ là phải đối mặt tai họa ngập đầu. Có người vui vẻ có người buồn. Tại hạng Phi Nhi hạng Phi Vũ buồn khổ đồng thời. Lý Đại Hải lại một lần nữa nhìn thấy hy vọng còn sống. Nguyên lai, sau lưng ta đại lão hạng tiên sinh đúng là như thế một tôn cường giả. Hắn còn có thể điều động máy bay trực thăng cùng xe tăng. Ha ha, kia họ Diệp có thể ngăn cản đạn, hoàn toàn chính xác châu bò, nhưng con mẹ nó ngươi có thể đỡ nổi đạn pháo sao? Thật sự là trời không tuyệt đường người a. Lý Đại Hải thậm chí vui đến phát khóc. Một đường chạy chậm hướng hạng Phi Điền. Nồng Phụ cũng là mừng rỡ trong lòng, không chút do dự đạp hạng Phi Điền một chân. Ôi ôi, vừa mới đã cho ngươi cơ hội, ngươi không muốn. Hiện tại ngươi chỉ có thể bị ta dẫm tại dưới chân trà đạp. Lý Đại Hải còn không có tới gần hạng Phi Điền bên người cảnh vệ liền lập tức cầm thương chỉ vào Lý Đại Hải. Đem hắn bức ngừng, Lý Đại Hải dọa sợ vội vàng giơ hai tay lên, cười theo nói, người một nhà, hắc hắc người một nhà, đừng nổ súng. Hạng Phi Điền nhìn cũng không nhìn Lý Đại Hải. Trực tiếp đi hướng Diệp Huyền Tần. Hắn cũng không lo lắng Diệp Huyền Tần bỗng nhiên đối với mình phát động tập kích. Bởi vì hắn người trên trời dưới đất nhìn chằm chằm Diệp Huyền Tần. Vô số ống pháo mục tiêu nhắm ngay hắn, chỉ cần hắn có nửa điểm cử động khác thường, hắn người là có thể đem Diệp Huyền Tần cho đánh thành cho. Hạng Phi Điền, Diệp Huyền Tần. Vừa mới ta chuẩn bị cho ngươi khai vị thức nhắm còn hài lòng đi. Không hề nghi ngờ, hạng Phi Điền nói tới khai vị thức nhắm chính là Lý Đại Hải. Hạng Phi Vũ gấp giận hô, hạng Phi Điền. Đây là giữa chúng ta cừu hận, ngươi đừng kéo lên người khác. Hạng Phi Nhi cũng nổi giận mắng, hạng Phi Điền có cái gì bản lĩnh hướng chúng ta đến, chớ liên lụy người khác. Hạng Phi Điền. Yên tâm tốt, giữa chúng ta sổ sách ta sẽ tính cái rõ ràng. Ta cùng Diệp Huyền Tần ở giữa sổ sách muốn khác tính. Diệp Huyền Tần, vậy phải xem nhìn ngươi có hay không bản sự kia. Đem bút chướng này cho tính toán rõ ràng. Hạng Phi Điền ôi ôi. Họ Diệp ta dù không rõ ràng lai lịch của ngươi, nhưng cũng đại khái có thể đoán được. Thân phận của ngươi không đơn giản. Như bằng trước kia ta, khả năng tính không rõ hai ta ở giữa sổ sách. Nhưng bây giờ ta cũng không phải trước kia ta. Diệp Huyền Tần a. Xin lắng tai nghe, hạng Phi Điền thực không dám giấu giếm, bây giờ ta đã kế thừa phụ thân ta quốc tướng vị trí. Một nước chi tướng. Ngươi nói có hay không quyền lợi xử quyết ngươi đây? Hạng Phi Vũ cùng hạng Phi Nhi tuyệt vọng nhắm mắt. Quả nhiên là dạng này. Hạng Phi Điền thật đúng là kế thừa quốc tướng vị trí. Đây là bọn hắn tai nạn, càng là đại hạ tai nạn a. Chỉ bằng hạng Phi Điền phẩm đức khẳng định sẽ lấy quyền mưu tư, lạm dụng chức quyền. Diệp Huyền Tần cười, thật sao? Ta thế nào không có nghe lão quốc chủ nhắc qua? Phốc. Hạng Phi Điền buồn cười, họ Diệp ngươi nhưng thật biết nói đùa a. Chỉ bằng ngươi, nơi nào có tư cách cùng lão quốc chủ đối thoại. Đúng. Vừa mới là lão quốc chủ tự mình báo cho ta, để ta kế nhiệm quốc tướng vị trí. Diệp Huyền Tần lắc đầu, ta không tin. Hạng Phi Điền, hiện tại ngươi tin cũng phải tin. Không tin cũng phải tin. Ta hiện tại lấy quốc tướng tên chính là đối ngươi thẩm phán. Ngươi, mạo phạm quốc tướng, tội ác tày trời, phán xử ngươi xử bắn. Người tới, hành hình. Chương 3189, chậm đã. Diệp Huyền Tần chợt khoát tay, các ngươi nghe. Cái gì? Hạng Phi Điền sững sờ một chút. Diệp Huyền Tần, ngươi cẩn thận nghe. Hiện trường lập tức an tĩnh lại. Tất cả mọi người vẫy tai lắng nghe. Ầm ầm. Trong mơ hồ, bọn hắn nghe được trận ngột ngạt thanh âm từ nơi xa nhanh chóng hướng bên này tới gần. Đây là cái gì thanh âm? Hạng Phi Điền tự biết thanh âm này có dị dạng, lập tức đối thủ hạ nói, phái lính gác đi kiểm tra tình huống. Minh bạch,
Diệp Huyền Tần thì thừa này thời gian, lấy điện thoại cầm tay ra. Gọi một trận điện thoại. Điện thoại chính là gọi cho lão quốc chủ. Điện thoại rất nhanh liền kết nối. Diệp Huyền Tần, lão quốc chủ có một chuyện muốn hướng ngài chứng thực. Lão quốc chủ nói, Diệp Huyền Tần, ta muốn hỏi ngài, là ngài để hạng Phi Điền kế thừa quốc tướng vị trí. Lão quốc chủ, không sai. Ta đã chính thức thông báo hắn. Diệp Huyền Tần, cái gì tình huống? Lão quốc chủ, đây là chơi cái nào một màn? Ta trước đó phí đại lực khí, bày xuống Hồng Môn Yến, mở tiệc chiêu đãi lão ngự sử lão thượng thư bọn hắn. Không phải liền là vì bác bỏ để hạng Phi Điền kế nhiệm quốc tướng sự tình sao? Nhưng lúc này lão quốc chủ thế nào bỗng nhiên thay đổi chủ ý, để hạng Phi Điền kế nhiệm quốc tướng vị trí rồi? Diệp Huyền Tần trong lúc nhất thời giờ khóc giờ cười lên, cái kia. Ta nói lão thủ trưởng, ngài đây là mấy cái ý tứ. Lão quốc chủ nói ra, không có cái gì Chính là ta nhìn đứa bé kia phẩm hạnh giỏi nhiều mặt, năng lực ra bày, cánh chịu nổi quốc tướng vị trí, này mới khiến hắn kế thừa quốc tướng vị trí. Thế nào, ngươi có dị nghị? Diệp Huyền Tần, lão thủ trưởng, ngài khả năng không hiểu rõ lắm hạng Phi Điền. Ta nói cho ngươi đi, tên ngốc này phẩm hạnh khiếm khuyết, vô pháp vô thiên, lấy quyền mưu tư. Tuyệt không thể gánh trách nhiệm. Đương nhiên, cái này còn không phải trọng yếu nhất. Trọng yếu nhất chính là, hắn lấy quyền mưu tư tự mình vận dụng lực lượng vũ trang đến vây quét ta. Lão quốc chủ ra vẻ kinh ngạc nói, hắn dám làm ra như thế đại nghịch bất đạo sự tình, thật sự là ta nhìn nhầm hiện tại hạng Phi Điền tại vây quét ngươi. Hắn tại lân cận. Diệp Huyền Tần gật đầu, không sai. Lão quốc chủ liền nói ngay, mở ra khuếch đại âm thanh, ta muốn cùng hạng Phi Điền đối thoại. Diệp Huyền Tần, hạng Phi Điền có thể nghe được. Lão quốc chủ ngài nói. Lão quốc chủ ôi trách mắng, hạng Phi Điền, ngươi thật là lớn gan. Ta bổ nhiệm ngươi quốc tướng vị trí, là muốn ngươi vì nhân dân phục vụ. Nhưng ngươi ngược lại tốt. Lạm dụng chức quyền, thậm chí vây quét thần soái, phải bị tội gì? Hạng Phi Điền, ta vây quét mẹ ngươi đâu, ngươi để giáo huấn ta ngược lại là ngươi, dám giả mạo quốc chủ, tội đáng chết vạn lần. Ta sẽ đem việc này chi tiết bẩm báo quốc chủ, ngươi cùng Diệp Huyền Tần chờ lấy trừng phạt đi. Hỗn đản, lão quốc chủ giận, hạng Phi Điền, ngươi thật là lớn gan. Xéo đi. Hạng Phi Điền không nhịn được nói, có bản lĩnh lưu lại tính danh, ta sẽ đi tìm ngươi. Lão quốc chủ, không cần, ta sẽ lại liên lạc của ngươi. Điện thoại cúp máy. Hạng Phi Điền nộ trừng Diệp Huyền Tần, ngươi tìm người giả mạo quốc chủ, có biết là tử tội. Diệp Huyền Tần cũng cười, ta có phải là tội chết không biết, chẳng qua ngươi dám vũ nhục quốc chủ. Ngươi chết chắc. Diệp Huyền Tần cuối cùng biết lão quốc chủ vì sao muốn để hạng Phi Điền kế thừa quốc tướng vị trí. Lão quốc chủ lo lắng lão ngự sử lão thượng thư thua chuyện của bọn họ lộ. Kinh đến hạng Phi Điền nghe tiếng chạy trốn. Cho nên trước cho hắn quốc tướng vị trí, ổn định hắn. Lớn không được về sau lại phế bỏ hắn, cũng chính là chuyện một câu nói. Hạng Phi Điền lười nhác nói nhảm, trực tiếp vung tay lên, nói tất cả mọi người nghe lệnh, cho ta đem cái này hỗn đản oanh thành cho. Lời còn chưa nói hết, hạng Phi Điền điện thoại bỗng nhiên vang. Toàn thể tướng sĩ nghe được hạng Phi Điền mệnh lệnh, lúc này đạn pháo lên đạn, chuẩn bị khai hỏa. Chẳng qua hạng Phi Điền mắt nhìn điện báo dãy số, lập tức toàn thân khẽ run rẩy. Sau đó khẩn cấp khoát tay, dừng tay, nhanh ngừng tay cho ta. Điện báo dãy số không phải người khác, chính là lão quốc chủ. Hạng Phi Điền tâm bất ổn. Lão quốc chủ lúc này điện thoại tới làm gì?